thực tình là Dung cũng không thích bóng rơi vào hố cát một chút nào hết, bởi vì đây cũng không phải là sở trường của mình. Đúng như thế Dung ạ. Bóng trong hố cát không phải là cú đánh sở trường của rất nhiều golfer. Không những thế mà điều kiện trời mưa ướt như thế này thì chắc chắn là bề mặt cát ướt sẽ hơi khó đánh hơn bình thường một chút. Thế nên cú đánh này của Dung thì vị trí có vẻ không quá khó nhưng chắc chắn cũng không phải là một cú đánh đơn giản. Đánh lên green hiện nay thì bóng nó sẽ đổ sang bên trái đúng không Đức? Đúng rồi, thì mình đổ từ bên phải sang trái và hơi chậm một chút nên có thể là Dung sẽ cần nhắm hơi dư lực một chút đấy. Cú đánh vừa xong của Dung không được tốt lắm, khoảng cách đi hơi ngắn đúng không? Khi các bạn thực hiện những cú đánh ở trong hố cát, nếu như chúng ta gặp các tình huống cát ướt như thế này, cát sẽ trở nên hơi bết.